His plane was shot down right over the target. Mr. McCain ejected from the plane and splashed down into the lake that day on October 26, 1967. He was pulled out of the water, badly injured with broken arms and a broken leg. Mr. McCain spent the next 5.5 years in communist North Vietnam's jails, including the infamous Hỏa Lò prison, nicknamed Hanoi Hilton. It is now a museum that attracts both local and foreign tourists. Mr. McCain's experience in Vietnam later became an integral part of his life and politics. He also made an impact on many in Vietnam, including Trần Trọng Duyệt, the chief jailer at the Hanoi Hilton. He respected one particular prisoner there, John McCain. Tôi dành nhiều thời gian cho ông ta là chính vì quan điểm của ông, tôi thích ông nhỉ, rất đúng đắn, không xô nịnh, người công trực. Vì mặc dù đối lập của mình những cái khía cạnh khác mà nói là đấy là một quân nhân phải trung thành với nhiệm vụ của mình, với lý tưởng mình phục vụ. Ông ta trung thành lý tưởng, mình phải tôn trọng với đó, phải tôn trọng với đó. Like some other Vietnamese communists then, Mr. Duyệt foresaw the role Mr. McCain would play in ties between the United States and Vietnam. Trước mà tôi lúc đó, ông ta vừa là kẻ thù, giết hại như Việt Nam, nhưng tương lai ông ta sẽ là bạn của chúng tôi. Tôi hiểu ngay từ đó, vì qua cái phong cách của ông ấy, cách ứng xử của ông ấy, cái lai lịch hồ sơ của ông ấy, tôi khẳng định ông sẽ là một chính khách chính trị của nước Mỹ sau này. Mà chính khách chính trị như thế thì có tiếng nói rất quan trọng về mối quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ khi chiến tranh kết thúc. The former chief jailer was right. Mr. McCain became a key political figure who helped turn the two former foes into friends. Writing in the condolence book at the U.S. Embassy in Hanoi, Vietnam's Deputy Prime Minister paid tribute to Senator John McCain as a pioneer who made great contribution to reconcile the wounds of war, normalize ties, and establish the Vietnam-U.S. Comprehensive Partnership. He also wrote that Vietnam treasures Mr. McCain's efforts in building and promoting bilateral relations in recent decades. By Chúc Bạch Lake stands a monument built by Vietnam to mark Mr. McCain's capture during the war. But following his death, locals have come to pay tribute to the man and his efforts to bring the US and Vietnam closer during peacetime. Nguyễn Văn Thân is a Vietnamese war veteran who saw Mr. McCain off on a US airplane when he was released from prison in 1973. Ông John McCain và ông John Kerry là hai thượng nghị sĩ mà rất có cảm tình với Việt Nam. Có thể nói đó là có cái quan điểm rất là đúng về vấn đề chính trị ngoại giao. Thì tôi có thể nói là rất quý mến, rất là tiếc khi mà ông qua đời, nghe được tin ông qua đời. Cả đêm tôi không ngủ được, tôi cứ khóc thầm. Và đến đêm nay tôi in ảnh ông ấy mà tôi không thể nào cầm được cái đó. This lake where Mr. McCain was rescued is now a place where families and young people come to enjoy themselves. More than 70% of Vietnamese were born after the war, long after the time Mr. McCain was flying his bombing mission. But many remember him as the man who first came here as an enemy, but later became a friend of Vietnam. For Mr. McCain's former jailer, he feels a personal connection with the senator. Tôi cảm thấy là buồn như mình cũng mất một người bạn tốt. Nhân dân Việt Nam chúng tôi mất một người bạn tốt. Mất người bạn tốt. Bản thân tôi cũng mất một người bạn tri kỷ đã hiểu trong năm nay tuy chưa được gặp. Tùng Ngô, Channel News Asia, Hà Nội.